Đây, bộ bộ Vario 150 nhé, còn vô đẹp lắm. Bộ này giá mới của nó là cả 4 triệu rưỡi, cả bát cả đồ hết cả 4 triệu rưỡi. Đây, lên cổ Titan. Ở cái này mình để 2 triệu 3. Anh em là được vô lấy nha. Cái bộ SH mà này. Bộ SH cầm cái oxy còn nguyên 3 triệu. Anh em là coi được cái giá này thì lấy thì alo mình. Cảm ơn.